10 hồ Patlan, Pakistan. Ẩn mình giữa những dãy núi của vùng Azad Kashmir, hồ Patlan còn được người địa phương gọi là Patlan Lake, nằm trong khu vực công viên quốc gia Rati Gali, nơi vẫn còn rất xa lạ với du lịch đại chúng. Không có resort, không hàng quán, không lối mòn đông đúc, chỉ có đồi cỏ uốn lượn, những sườn núi ánh đỏ nâu và mặt hồ xanh đến mức tưởng như không thật. Hồ có diện tích không lớn, nhưng nằm ở độ cao hơn 3.700m so với mực nước biển, khiến không khí ở đây luôn mát lạnh ngay cả giữa mùa hè. Thời gian duy nhất có thể tiếp cận Patlan là từ tháng 6 đến tháng 9 khi tuyết tan mở lối. Mùa đông, toàn bộ khu vực bị chôn vùi dưới tuyết dày, biến hồ thành một khoảng trắng hoàn toàn biến mất khỏi thế giới. Nước hồ trong vắt phản chiếu bầu trời và mây trôi chậm đến mức người ta có cảm giác thời gian ở đây cũng chảy chậm hơn. Xung quanh là những thảm hoa dại nở rộ theo mùa, đỏ thẫm, xanh lam, tím nhạt, không được trồng, không được sắp đặt, chỉ đơn giản là mọc lên đúng lúc. Động vật hoang dã hiếm khi xuất hiện trước mắt du khách, nhưng dấu vết của dê núi, cừu hoang và chim vùng cao vẫn in rải rác quanh hồ. Hồ Patlan không cố gây ấn tượng, nó không cần phải nổi tiếng. Và có lẽ chính vì thế, nơi này mang đến một thứ hiếm hoi hơn cả vẻ đẹp, cảm giác được ở yên, giữa một thế giới chưa bị vội vàng chạm tới. Rời khỏi sự tĩnh lặng gần như tuyệt đối của hồ Patlan, hành trình tiếp theo đưa chúng ta sang một thái cực đối lập hoàn toàn nơi trái đất không còn thì thầm mà gầm lên. 9. Núi lửa Calbuco phun trào Chile. Núi lửa Calbuco nằm ở miền nam Chile, gần thành phố Puerto Montt, thuộc dãy Andes, một trong những vành đai núi lửa hoạt động mạnh nhất hành tinh. Calbuco cao khoảng 2.015m, bề ngoài phủ rừng rậm và tuyết, trông yên bình đến mức nhiều người quên rằng nó là một trong những núi lửa nguy hiểm nhất Chile. Sự yên lặng ấy kéo dài hơn 40 năm, cho đến tháng 4 năm 2015. Chỉ trong vài giờ, Calbuco bất ngờ thức giấc sau lần phun cuối cùng vào năm 1972. Một cột tro và khí nóng khổng lồ bốc thẳng lên trời cao tới 15 km, xé toạc tầng mây như một vụ nổ từ lõi trái đất. Tro bụi phủ kín bầu trời, biến ban ngày thành hoàng hôn xám xịt, còn ban đêm thì rực sáng bởi những tia sét núi lửa lóe lên trong mây trong một hiện tượng có thật, được gọi là sét núi lửa, khi các hạt tro va chạm mạnh trong khí quyển. Khu vực xung quanh Calbuco có khí hậu lạnh, ẩm, mưa nhiều và được bao phủ bởi hệ sinh thái rừng mưa ôn đới đặc trưng của miền nam Chile. Trước vụ phun trào, nơi đây là môi trường sống của hươu Andes, chim condor và nhiều loài thực vật chịu lạnh. Sau đó, cho núi lửa dày hàng chục cm đã chôn vùi đồng cỏ, sông suối và cả làng mạc một sự tàn phá âm thầm nhưng sâu rộng. May mắn là chính quyền Chile đã phản ứng rất nhanh. Gần 2.000 người trong bán kính nguy hiểm được sơ tán kịp thời và điều hiếm hoi đã xảy ra, không có thương vong về người. Tuy nhiên, nhiều gia đình mất nhà cửa, gia súc chết hàng loạt vì tro nhiễm độc và đất canh tác phải mất nhiều năm mới hồi phục. Vụ phun trào năm 2015 không phải là thảm họa lớn nhất, nhưng lại là một trong những hình ảnh đẹp và đáng sợ nhất từng được ghi lại. Bầu trời đỏ rực, tro bụi cuộn xoáy như bão. Sét đánh xuyên qua cột khói khổng lồ nhắc con người nhớ rằng vẻ đẹp của trái đất đôi khi được tạo nên từ chính sức mạnh có thể hủy diệt mọi thứ. Calbuco không phải nơi để tham quan. Nó là một khoảnh khắc khi hành tinh này tự cho phép chúng ta nhìn thấy bên trong cơn giận dữ của nó chỉ trong chốc lát. Rời khỏi bầu trời tro bụi và cơn thịnh nộ của Calbuco, hành trình bẻ lái sang một thái cực khác nơi trái đất không gầm rú, mà lặng lẽ khoe vẻ đẹp hoàn hảo đến phi thực. Tấm Oia Hy Lạp. Oia nằm ở mũi đông bắc đảo Santorini, một thị trấn nhỏ chỉ rộng vài km vuông nhưng lại xuất hiện trên hàng triệu bức ảnh khắp thế giới. Toàn bộ Oia được xây bám chặt vào vách đá Caldera cao hơn 100m, nhìn thẳng xuống biển Aegean xanh thẫm phần còn sót lại của một siêu núi lửa đã sụp đổ cách đây hơn 3.600 năm. Khí hậu nơi đây mang đặc trưng Địa Trung Hải mùa hè khô, nắng gắt, gió mạnh, mùa đông dịu hơn nhưng vẫn nhiều ánh sáng. Chính nắng và gió đã tạo nên bảng màu rất oi ả, tường trắng vôi, mái vòm xanh coban, cửa gỗ sơn màu đất nung không chỉ để đẹp mà để phản xạ nhiệt, giữ mát cho nhà trong cái nắng thiêu đốt mùa hè. Ít người biết rằng phần lớn những ngôi nhà tại oi ả không phải nhà xây bình thường, mà là nhà hang cave houses được khoét sâu vào đá núi lửa. Ngày xưa, đây là chỗ ở của thủy thủ và thợ nghèo, ngày nay chúng trở thành những căn villa giá hàng nghìn euro mỗi đêm, một nghịch lý rất Santorini. Từ Oia, bạn có thể nhìn thấy Thirassia, hòn đảo gần như bị bỏ quên sau vụ phun trào cổ đại, nơi cuộc sống vẫn chậm rãi như Santorini của vài chục năm trước. Xa hơn là Pergameni và Nea Kameni, hai đảo núi lửa vẫn còn hoạt động yếu, nhắc rằng vẻ đẹp yên bình này thực chất được sinh ra từ thảm họa địa chất. Hoàng hôn ở Oia không chỉ đẹp, nó là một nghi thức. Mỗi chiều, hàng trăm người lặng lẽ ngồi trên bậc đá, không nhạc, không lời dẫn, chỉ có mặt trời từ từ chìm xuống biển. Điều thú vị là nhiều người dân địa phương không xem hoàng hôn ở Oia nữa. Với họ, khoảnh khắc đó đã trở thành một sân khấu,
Còn vẻ đẹp thật sự nằm ở những buổi sáng sớm, khi thị trấn chưa có ai và Oi Ả thuộc về chính nó. Và đúng như lời nhắc, để chạm đến khung cảnh ấy, bạn sẽ phải leo hơn 300 bậc đá từ cảng lên thị trấn, con đường từng dùng để vận chuyển hàng hóa bằng lừa. Mỗi bước leo là một lớp thời gian, từ Santorini lao động nghèo khó đến Santorini của những tấm bưu thiếp hoàn hảo. Oi Ả không chỉ là nơi để ngắm nhìn, nó là minh chứng rằng đôi khi tàn tích của một thảm họa cổ xưa lại trở thành một trong những vẻ đẹp mong manh nhất mà con người từng chiêm ngưỡng. Rời khỏi những bậc đá trắng của Oi Ả, nơi ánh hoàng hôn tan vào biển xanh, hành trình tiếp theo kéo chúng ta xuống một cực khác của trái đất, không phải ánh sáng dịu dàng mà là lửa không bao giờ tắt. 7. Zhangjiajie, Trung Quốc. Sau những thác nước gầm rú và miệng hố rực lửa, thế giới đột ngột dựng đứng lên. Trước mắt bạn không còn là núi theo cách quen thuộc, mà là hàng nghìn cột đá khổng lồ vươn thẳng lên trời, như thể trái đất đang mọc ngược. Zhangjiajie nằm ở tỉnh Hồ Nam, với hơn 3.000 trụ sa thạch cao hàng trăm mét, được hình thành qua hàng triệu năm xói mòn. Khi sương mù kéo đến, phần chân núi biến mất, chỉ còn các đỉnh đá trôi lơ lửng giữa mây, một cảnh tượng khiến người ta tin rằng quy luật vật lý đã tạm nghỉ làm việc. Chính nơi này đã truyền cảm hứng cho những ngọn núi bay trong bộ phim Avatar. Nhưng điều ít người biết là, trước cả điện ảnh, Zhangjiajie đã tồn tại trong truyền thuyết Trung Hoa như vùng đất của tiên nhân và đạo sĩ ẩn tu. Buổi sáng sớm, khi mây dày đến mức che kín thung lũng, người ta thường nghe thấy tiếng gió rít dọc các vách đá, tạo thành âm thanh trầm thấp như tiếng thở. Nhiều hướng dẫn viên địa phương kể rằng, có những ngày sương dày bất thường, cả khu rừng im phăng phắc, không chim, không côn trùng, chỉ còn tiếng gió và tiếng tim người đập mạnh hơn bình thường. Giữa khung cảnh ấy là cây cầu kính cao nhất thế giới, treo mình giữa hai đỉnh núi, nơi mỗi bước chân đều khiến bạn có cảm giác đang đi trên không khí. Zhangjiajie không khiến bạn sợ hãi, nó khiến bạn im lặng. Vì có những nơi đẹp đến mức phản xạ đầu tiên của con người không phải là nói mà là đứng yên. Rời khỏi Zhangjiajie, hành trình tiếp theo đưa chúng ta đến một nơi nước nhiều đến mức khiến mặt đất rung chuyển. 6. Thác Victoria, hồ bơi quỷ, Zambia, Zimbabwe. Giữa biên giới Zambia và Zimbabwe, sông Zambezi bất ngờ gãy gập, đổ xuống một khe nứt dài hơn 1.700 mét, tạo nên thác Victoria, một trong những bức tường nước lớn nhất hành tinh. Thác cao khoảng 108 mét, nhưng thứ khiến nó trở nên choáng ngợp không phải chiều cao, mà là khối lượng nước vào mùa mưa, khoảng tháng 3 năm, hơn 500 triệu lít nước mỗi phút lao xuống vực sâu. Âm thanh của thác vang xa tới 40 km, còn cột hơi nước bốc cao hơn 300 đến 400 mét, đủ để tạo ra những cơn mưa nhỏ ngay cả trong ngày nắng. Người bản địa gọi nơi này là Mo Iwatunia, làn khói sấm sét, cái tên mô tả chính xác cảm giác khi đứng gần thác, bạn không chỉ nhìn thấy nó, bạn nghe và cảm được nó. Khí hậu khu vực này mang tính nhiệt đới, nóng ẩm vào mùa mưa, khô và mát hơn vào mùa khô. Chính sự chênh lệch ấy tạo nên hai bộ mặt rất khác của thác. Mùa mưa, thác dữ dội và gần như không thể tiếp cận. Mùa khô, tháng 8 đến tháng 12, mực nước hạ thấp để lộ ra một hiện tượng kỳ lạ, Devil's Pool, hay còn gọi là hồ bơi quỷ. Hồ bơi này nằm ngay sát mép vực bên phía Zambia. Một gờ đá tự nhiên hình thành qua hàng nghìn năm xói mòn đã vô tình tạo nên ranh giới mong manh giữa an toàn và rơi tự do. Vào mùa khô, dòng chảy đủ yếu để con người có thể bơi sát mép thác, nhìn thẳng xuống vực sâu hơn 100 mét, nơi nước cuộn xoáy dữ dội ngay dưới chân mình. Nghe như trò liều mạng, nhưng thực tế, Devil's Pool đã được người bản địa biết đến từ lâu. Chỉ những hướng dẫn viên địa phương mới được phép đưa du khách xuống, và chỉ trong một khoảng thời gian rất ngắn mỗi năm. Đã có tai nạn trong lịch sử, nhưng hầu hết xảy ra khi phớt lờ điều kiện thời tiết hoặc quy định an toàn. Xung quanh thác là hệ sinh thái phong phú, voi, hà mã, cá sấu sông Nin, cùng hơn 400 loài chim sinh sống dọc sông Zambezi. Hơi nước từ thác nuôi dưỡng một khu rừng mưa nhỏ ngay giữa vùng đất khô hạn, nơi dương sỉ, cây leo và rêu mọc dày đặc, xanh tốt quanh năm. Ít người biết rằng năm 1855, nhà thám hiểm David Livingstone là người châu Âu đầu tiên ghi chép về thác. Ông đứng trên một hòn đảo nhỏ giữa dòng Zambezi và mô tả cảm giác ấy như không gì trên đời có thể chuẩn bị cho con người trước cảnh tượng này. Hòn đảo đó ngày nay mang tên ông Livingstone Island và chính là điểm xuất phát để bơi tới Devil's Pool. Victoria Falls không phải nơi để chinh phục. Nó là nơi nhắc bạn rằng thiên nhiên có thể đẹp đến mức đáng sợ, và đôi khi chỉ một bước chân nữa thôi, ranh giới giữa phấn khích và vực sâu là mỏng manh hơn bạn tưởng. Rời khỏi bờ vực ầm vang của Victoria, nơi nước gầm rú như muốn xé toạc mặt đất, hành trình tiếp theo đưa chúng ta đến một thái cực đối lập, sự tĩnh lặng trải dài, mềm mại và ngập trong sắc vàng. Cánh đồng hoa cải Luping, Trung Quốc. Vào khoảng tháng 2 đến tháng 3 hàng năm, cao nguyên Luping ở tỉnh Vân Nam bỗng biến hình. Những thung lũng cát vốn xám trầm và lặng lẽ suốt phần lớn thời gian trong năm được phủ kín bởi hơn 200 km vuông hoa cải dầu nở rộ, tạo thành một đại dương vàng trải dài đến tận chân trời.
Lupin nằm ở độ cao khoảng 1.400m, khí hậu ôn hòa, ngày nắng nhẹ, đêm mát, sương sớm thường giăng mỏng trên các triền đồi. Chính sự chênh lệch nhiệt độ ngày, đêm này khiến hoa cải ở đây nở đều, màu vàng đậm và bền hơn nhiều vùng khác. Khi gió thổi qua, cả cánh đồng chuyển động như một mặt nước khổng lồ phản chiếu ánh mặt trời. Không giống những cánh đồng hoa trồng để xem cho đẹp, hoa cải ở Lupin trước hết là cây nông nghiệp. Hạt cải được ép lấy dầu là nguồn thu chính của người dân địa phương suốt nhiều thế hệ. Chỉ sau này, khi các nhiếp ảnh gia Trung Quốc phát hiện ra góc nhìn, từ đồi Jinji, Kim Kê Phong, nơi có thể nhìn toàn cảnh biển hoa uốn lượn quanh các làng nhỏ Lupin mới dần trở thành điểm đến nổi tiếng. Mỗi năm lễ hội hoa cải Lupin được tổ chức đúng mùa nở rộ. Nhưng điều ít người để ý là người dân nơi đây không dừng canh tác để phục vụ du lịch. Bạn vẫn thấy nông dân gánh phân, thu hoạch sớm ở vài thửa ruộng, trẻ con chạy giữa lối mòn hoa và khói bếp bay lên từ những ngôi nhà thấp ẩn giữa sắc vàng, một khung cảnh rất thật, rất đời. Hệ sinh thái mùa xuân ở Lupin cũng trở nên sống động, ong mật, bướm, chim sẻ núi xuất hiện dày đặc, biến cánh đồng thành một không gian vừa rực rỡ vừa đầy âm thanh. Nhưng khi mùa hoa qua đi, sắc vàng biến mất gần như chỉ sau vài tuần, để lộ lại màu nâu của đất và xanh non của vụ mới, như thể nơi này chưa từng tồn tại cảnh tượng khiến hàng nghìn người đổ về. Lupin không khiến bạn choáng ngợp như thác nước hay sợ hãi như miệng hố lửa. Nó chỉ đứng đó nở rộ đúng thời điểm, rồi lặng lẽ rút lui, để lại cảm giác rằng bạn vừa đi ngang qua một mùa xuân rất thật của trái đất. Rời khỏi sắc vàng mong manh của Lupin, nơi mùa xuân chỉ ghé thăm trong vài tuần ngắn ngủi, hành trình tiếp theo đưa chúng ta đến một nơi mà thời gian dường như đã bỏ quên suốt hàng thế kỷ. 4. Machu Picchu, Peru. Khi một địa danh có cái tên vần với picture, bạn gần như biết chắc nó sinh ra để được ngắm nhìn. Nhưng Machu Picchu không chỉ ăn ảnh, nó khiến người ta đứng lặng, như thể vừa chạm vào một mảnh ký ức của trái đất. Được xây dựng vào khoảng năm 1450 đến 1480 dưới triều đại hoàng đế Inca Pachacuti, Machu Picchu nằm chênh vênh ở độ cao 2.430m so với mực nước biển, giữa dãy Andes hùng vĩ. Toàn bộ khu di tích rộng khoảng 32.000 hecta, bao gồm hơn 200 công trình bằng đá, đền thờ, khu nhà ở, ruộng bậc thang và hệ thống dẫn nước tinh vi đến mức vẫn còn hoạt động cho đến ngày nay. Điều đáng kinh ngạc là người Inca xây dựng tất cả mà không dùng vữa. Những khối đá granite được cắt ghép chính xác đến mức một lưỡi dao mỏng cũng không thể luồn qua. Trải qua hàng trăm năm động đất, mưa rừng và sương mù dày đặc, Machu Picchu vẫn đứng vững, như thể núi non đã chấp nhận nó là một phần của mình. Khí hậu nơi đây thất thường và đầy kịch tính. Buổi sáng thường được bao phủ bởi sương mù dày, khiến cả thành phố như trôi lơ lửng giữa mây. Đến trưa, nắng bất ngờ mở ra những đường nét đá xám trầm, và chiều xuống, mây lại khép lại, giấu Machu Picchu khỏi tầm mắt một nhịp điệu lặp lại mỗi ngày, không cần khán giả. Ít người biết rằng Machu Picchu không phải là thành phố lớn, cũng không phải trung tâm hành chính. Nhiều nhà nghiên cứu tin rằng nơi này là khu nghỉ dưỡng hoàng gia hoặc trung tâm nghi lễ thiêng liêng gắn với việc quan sát thiên văn. Đá Intihuatana, cột buộc mặt trời, được đặt chính xác để đánh dấu các điểm chí tuyến, cho thấy người Inca hiểu bầu trời sâu sắc hơn nhiều so với những gì lịch sử từng ghi nhận. Khi người Tây Ban Nha xâm lược Peru vào thế kỷ 16, Machu Picchu không bị phát hiện. Nó bị bỏ hoang nhưng không bị phá hủy. Rừng rậm dần nuốt chửng các bức tường như một cách che giấu thành phố khỏi thế giới bên ngoài. Phải đến năm 1911, nhà thám hiểm Hiram Bingham mới đưa Machu Picchu trở lại bản đồ thế giới, dù người dân bản địa đã luôn biết nó ở đó. Hệ sinh thái quanh Machu Picchu cũng đặc biệt không kém. Hơn 400 loài chim, gấu mắt kính Andes và loài lạc đà không bướu llama thong dong bước giữa các bậc đá cổ, như thể chưa từng có sự đứt gãy nào giữa quá khứ và hiện tại. Có một cảm giác rất lạ khi đứng trên cao nhìn xuống thành phố này, không phải cảm giác chinh phục mà là cảm giác được cho phép ở lại trong chốc lát. Như thể Machu Picchu không thuộc về con người và con người chỉ là những vị khách may mắn được bước vào một khoảng lặng của lịch sử. Machu Picchu không khiến bạn choáng ngợp ngay lập tức, nó để bạn leo lên, thở gấp, mệt mỏi, rồi khi bạn ngẩng đầu lên, thành phố thất lạc ấy xuất hiện lặng lẽ, uy nghi và không cần chứng minh điều gì với ai. Từ tàn tích đá cổ của Machu Picchu, nơi con người từng dựng thành phố giữa mây, hành trình tiếp theo đưa chúng ta đến một ngọn núi mà chính thiên nhiên đã dựng lên như một biểu tượng hoàn hảo. Không cần tường thành, không cần cổng đá, chỉ cần một dáng núi và cả một quốc gia cúi đầu trước nó. Bao núi Phú Sĩ, Nhật Bản. Vươn cao 3.776m so với mực nước biển, núi Phú Sĩ không chỉ là đỉnh núi cao nhất Nhật Bản mà còn là hình ảnh được in sâu vào tâm thức văn hóa của đất nước này. Với đường viền gần như đối xứng tuyệt đối, Phú Sĩ trông giống một ngọn núi được vẽ hơn là được tạo ra một hình khối tĩnh lặng nhưng đầy uy lực. Về mặt địa chất, Phú Sĩ không hề hiền lành như vẻ ngoài. Nó là một núi lửa đang hoạt động, được hình thành từ 3 tầng núi lửa chồng lên nhau, Comitech cổ nhất ở đáy,
cô Fuji ở giữa và Fuji trẻ nhất ở trên cùng. Lần phun trào gần nhất diễn ra năm 1707, tạo ra lớp tro dày đến mức Tokyo, cách hơn 100 km, cũng bị phủ bụi núi lửa. Từ đó đến nay, Phú Sĩ ngủ yên nhưng không bao giờ được xếp vào loại đã tắt. Mỗi năm, hơn 300.000 người đăng ký leo Phú Sĩ, dù mùa leo núi chính thức chỉ kéo dài khoảng 2 tháng ngắn ngủi, thường từ đầu tháng 7 đến đầu tháng 9. Phần lớn thời gian còn lại, đỉnh núi bị tuyết phủ, gió mạnh và nhiệt độ có thể xuống dưới âm 20 độ C. Ngay cả trong mùa hè, thời tiết vẫn thay đổi rất nhanh, nắng gắt ở chân núi, sương mù và mưa lạnh ở lưng chừng, rồi gió buốt ở gần đỉnh. Xung quanh Phú Sĩ là khu vực ngũ hồ, Purify Lake, Kawaguchi, Yamanaka, Saiko Sori và Motosu, nơi mặt nước phẳng lặng phản chiếu trọn vẹn dáng núi. Vào những buổi sáng sớm hiếm hoi, khi gió hoàn toàn đứng yên, hình ảnh Phú Sĩ soi xuống hồ tạo thành ngọn núi đôi, một khoảnh khắc mà nhiều nhiếp ảnh gia chờ đợi hàng năm trời. Ít người biết rằng với người Nhật, Phú Sĩ không chỉ là nơi để chinh phục, mà là một ngọn núi thiêng. Trong hàng trăm năm, phụ nữ từng bị cấm leo núi vì Phú Sĩ được xem là nơi linh khí hội tụ, cần được giữ gìn sự thanh tịnh. Dọc các con đường mòn vẫn còn những đền thờ nhỏ, nơi người leo dừng lại cúi đầu, không phải để cầu đỉnh cao mà để cầu an toàn. Có một khái niệm gọi là Goraiko, khoảnh khắc mặt trời mọc nhìn từ đỉnh Phú Sĩ. Nhiều người leo núi không phải vì thể thao, mà chỉ để đứng trong cái lạnh cắt ra trước bình minh, chờ một vệt sáng mỏng xuất hiện trên đường chân trời. Khi mặt trời nhô lên, rất nhiều người im lặng, một số chắp tay, một số rơi nước mắt. Không ai nói gì, như thể khoảnh khắc đó không dành cho lời nói. Núi Phú Sĩ không thách thức con người bằng sự dữ dội. Nó đứng đó lặng lẽ hoàn hảo và khiến người ta tự hỏi, phải chăng có những nơi trên trái đất được tạo ra không phải để chinh phục mà để được chiêm ngưỡng bằng sự tôn trọng tuyệt đối. Từ dáng núi hoàn hảo của Phú Sĩ, nơi thiên nhiên được tôn thờ như một vị thần im lặng, hành trình tiếp theo đưa chúng ta quay ngược dòng lịch sử, đến một vùng đất nơi niềm tin của con người đã hóa thành đá và gạch, trải dài đến tận đường chân trời. Bagan cổ Myanmar. Bagan từng là kinh đô của vương quốc Bagan từ thế kỷ 9 đến thế kỷ 13. Trong giai đoạn hưng thịnh nhất, trên vùng đồng bằng rộng khoảng 100 km vuông này đã tồn tại hơn 4.400 đền, chùa và tu viện, một mật độ tôn giáo gần như không có đối thủ trong lịch sử nhân loại. Ngày nay, khoảng 3.800 công trình vẫn còn đứng vững, rải rác giữa đất đỏ, cây bụi và những con đường bụi mờ. Khí hậu Bagan khô và nóng quanh năm, thuộc vùng vành đai khô của Myanmar. Mùa mưa ngắn ngủi từ tháng 6 đến tháng 9 mang lại chút xanh hiếm hoi, còn phần lớn thời gian còn lại, nắng thiêu đốt khiến các ngôi đền hiện lên trong gam màu nâu đỏ trầm mặc. Chính ánh sáng khắc nghiệt ấy lại tạo nên những buổi bình minh và hoàng hôn nổi tiếng khi cả vùng đồng bằng như được phủ một lớp bụi vàng cổ xưa. Các công trình ở Bagan không giống nhau, không có một mẫu số chung cho đền chùa nơi đây. Có tháp nhọn vươn cao, có đền thấp như chìm vào đất, có nơi bên trong phủ kín bích họa Phật giáo hơn 800 năm tuổi miêu tả đời sống, nghi lễ và cả những nỗi sợ rất đời của con người thời Trung Cổ. Nhiều bức tranh vẫn còn dấu vết ngón tay của người vẽ, như thể họ vừa rời đi chưa lâu. Một trong những trải nghiệm nổi tiếng nhất tại Bagan là bay khinh khí cầu vào lúc rạng đông. Khi mặt trời vừa nhô lên, hàng trăm ngôi tháp hiện ra khỏi màn sương mỏng, tiếng đốt ga vang nhẹ giữa không trung và cả vùng đất cổ thức dậy trong im lặng. Điều ít người biết là hoạt động này từng bị tạm ngưng nhiều lần vì lý do an toàn và bảo tồn. Mỗi chuyến bay đều bị kiểm soát nghiêm ngặt để tránh tác động lên di tích. Bagan cũng là nơi từng hứng chịu nhiều biến cố. Trận động đất năm 1975 và một loạt địa chấn sau đó đã làm sụp đổ hoặc hư hại hàng trăm công trình. Nhiều ngôi đền bạn thấy hôm nay mang dấu tích phục dựng và cũng chính vì thế, Bagan từng gây tranh cãi trong giới bảo tồn quốc tế. Tuy nhiên, sau nhiều năm điều chỉnh, Bagan đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2019. Bagan không choáng ngợp bằng độ cao, cũng không khiến bạn run sợ vì hiểm nguy. Nó làm bạn chậm lại, bước nhẹ hơn, nói nhỏ hơn. Vì giữa hàng nghìn ngôi đền đứng im suốt gần một thiên niên kỷ, bạn dễ nhận ra một điều, có những nền văn minh không biến mất, chúng chỉ lắng xuống, chờ được lắng nghe. Từ biển tháp cổ trải dài bất tận của Bagan, nơi niềm tin hóa thành gạch đá, hành trình khép lại ở một nơi khác hẳn. Một bãi biển không có cát, không có sóng xanh, nhưng lại rực lên như thể trái đất đang tự vẽ nên điểm kết bằng màu đỏ. 1. Bãi biển đỏ Panjin, Trung Quốc. Bãi biển đỏ Panjin nằm tại thành phố Panjin, tỉnh Liêu Ninh, phía đông bắc Trung Quốc. Trên bản đồ, nơi này trông giống một vùng đầm lầy ven biển bình thường. Nhưng khi bước vào đúng thời điểm trong năm, toàn bộ vùng đất ngập nước rộng hàng chục km vuông bỗng chuyển sang màu đỏ thẫm, trải dài đến tận đường chân trời. Màu đỏ ấy không đến từ cát, cũng không phải khoáng chất. Nó đến từ Suedasansa, một loài thực vật chịu mặn cực tốt, mọc tự nhiên trong đất ngập nước ven biển. Suốt mùa xuân và đầu hè, cây có màu xanh nhạt.
Nhưng khi thu đến, dưới tác động của độ mặn, ánh nắng và nhiệt độ giảm, toàn bộ thảm thực vật dần chuyển sang đỏ sẫm, như thể vùng đất đang cháy lên trong im lặng. Khu vực Panjin thuộc đồng bằng sông Liêu Hà là một trong những vùng đất ngập nước và đầm lầy lau sậy lớn nhất thế giới, đóng vai trò sinh thái cực kỳ quan trọng. Đây là điểm dừng chân của hơn 260 loài chim, trong đó có sếu đầu đỏ và mòng biển Sunder, những loài cực kỳ quý hiếm. Chính vì vậy, phần lớn bãi biển đỏ bị đóng hoàn toàn, chỉ một số lối đi bằng gỗ được mở cho du khách để tránh phá vỡ hệ sinh thái mong manh. Thời tiết ở Panjin mang đặc trưng ôn đới, mùa đông lạnh và khô, mùa hè ẩm hơn nhưng không quá nóng. Thời điểm đẹp nhất để chiêm ngưỡng bãi biển đỏ là từ tháng 9 đến đầu tháng 10, khi sắc đỏ đạt độ đậm nhất. Chỉ chậm vài tuần, cây sẽ úa màu và phép màu gần như biến mất cho đến năm sau. Ít người biết rằng trước khi trở thành điểm đến nổi tiếng, vùng đầm lầy này từng bị xem là đất hoang, thậm chí có thời kỳ bị khai thác thiếu kiểm soát. Chính sự suy giảm của chim di cư đã buộc chính quyền địa phương phải thay đổi cách nhìn. Việc bảo tồn Panjin Red Beach không bắt đầu từ du lịch mà từ nỗi lo mất cân bằng sinh thái. Du lịch chỉ đến sau, như một cách để con người học cách đứng xa hơn và nhìn kỹ hơn. Và có lẽ đó là cái kết phù hợp nhất cho một chuyến đi xuyên qua những nơi đẹp đến mức tưởng như không có thật, nhưng tất cả đều đang tồn tại ngay dưới chân chúng ta. Hãy bình luận bên dưới nơi nào là yêu thích của bạn và nơi nào bạn muốn đến thăm. Đừng quên like video, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để xem thêm nhiều nội dung thú vị. Hẹn gặp bạn ở video tiếp theo.